hương thơm tỏa ngát. Chùa tôi trong nắng mai, màu lam bay thương tha. Gặp nhau chắp tay A Di Đà Phật. Đêm trăng rằm vàng chiều lung linh ngàn đài sen tỏa sáng dưới bóng từ bi. Lời kinh thiên tha nguyện cầu hòa chung tin mõ ngân vang bên mê bờ giác khơi nguồn trăng sao tỏa ràng. Quên mắng không giỡn không? Giỡn không sao trả lời cho ông nghe. Coi cái mặt nó trả lời cho ông nghe kìa. Ông quay phim lên cho cha mày nhìn mày. Ba nó mặn nhưng mình dương. Rồi mai mốt là ba nó phải dơ tay ban tông biết không? Người cả cái mà gì vậy? Hả? Kìa ông nói nha. Cái gì ăn cho gì? Cho cả nhà. Ăn cho cả nhà. Hay quá vậy ta. Giỏi vậy là chắc học spa. Ông nói dạ con. Ông hỏi gì con trả lời. Ai hỏi cũng trả lời hết chứ. Cái này quay phim trong nó coi luôn nè. Nó ở nhà nó học giỏi lắm đó nha ba. Kêu chơi kêu cha đi mặn có tiền gửi cho con. Ba tới tháng ba nhớ gửi tiền về cho. Cho nhỏ đi ăn được nha. Nó có bằng cấp này nó làm việc cho mong chứ con. Chứ đi làm công nhân như ba nó cũng may mắn rồi. Mẹ nhà đang định. Ba về cô. Cô với bà nội chứ. Dạ. Nghe kìa. Cô với bà nó không à. Cô với bà kêu cái chó này. Kêu mà thấy nuôi chó này là nó hiền nhất luôn. Nó được cái sủng này cho nó cắn. Này. Mấy cô này là một ngày cũng không chết chết được con mấy ngàn năm bảy chồng vậy cũng dễ sống thôi, có mua 10.000 cá chú ăn được rồi. Cả này cá nhiều cá cũng còn bẩn thì không tốt miếng đất nào 10 còn củi còn nói chi bằng để gì vậy? Ừ, có con trên sườn tụi này diện chạm cho má nó đứng đấm lưng cho má cô về nó bán con cá mua bao nhiêu cho không ăn nữa cái này cà phê hủ tiếu gì đó bánh canh hả? Cho bạn đánh bánh canh lên bạn luôn nha. Hả? Cái súng này chắc là chắc định lấy lên làm công an hay bộ đội gì rồi nè, phải không? Làm bộ đội hay làm công an? Đó là. Không biết. Nó còn nhỏ còn chưa biết, còn không biết. Nào lớn lên con mới biết. Phải là nghĩ bây giờ cái lớn lên là khỏi nghĩ. Cái lớn lên là đi luôn, đi bộ đội, đi công an luôn. Đại đại giá rồi, 101, 102 nay chỉ còn 50.000. Nay bác nói nói 101 tới 50, 102 tháng 7 rồi. Là em gặp chiếc ghẻ mua xài ha, về nhà là chắc chắn xài giáp đầy mua trăm mấy á, đi đám đi xài. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ lễ kỷ niệm Đức Đảnh Sư Diện Tích ở ngoài giờ bình thường tại cúng ở đây cũng mình đêm trăng rằm vàng chiều lung linh ngàn đại sen tỏa sáng dưới bóng từ bi lời kinh thiên tha nguyện cầu hòa chung tiếng mõ ngân vang bên mê bờ giá khơi nguồn trăng sao tỏa ràng thiên đấy hôm nay bà con ta đi chùa hôm nay ban là ngày tu lễ đây còn hôm nay bây giờ cái ngày vía nó qua đi đám đi để đi làm việc mình cũng sai luôn mấy chục ngàn luôn rồi còn ra cây 70 luôn tự chọn tự nó 70 ngàn ngàn hoa thơm thắm tươi hàng cây cao lá réo chùa tôi long lanh dưới nắng chiều rơi tiếng chuông chùa trầm lặng đem bao nguồn áng vui hạnh phúc trong cõi trần này chùa như ánh dương soi đường lửa thiền diễm nơi nơi pháp luân truyền ánh đạo vàng chúng sanh giác ngộ từ quang nơi lòng chùa tôi bao mến thương là nơi tôi lớn khôn dạy tôi luôn sống vui chan hòa tình thương dù cho năm tháng qua dù cho bao đổi thay lòng tôi vẫn luôn bãi chùa xưa chùa tất cả đồng giá 35.000 đồng đôi nào cũng 35.000 đồng 35.000 đồng một đôi hai búp bê thời trai chỉ có 35.000 đồng. chắp tay A Di Đà Phật. Đêm trăng rằm vàng chiều lung linh ngàn đài sen tỏa sáng dưới bóng từ bi, lời kính thiên tha nguyện cầu hòa chung tiếng mõ ngân vang bên mê bờ giác khơi nguồn trăng sao tỏa ràng thiên môn niết bàn. Chùa tôi dưới bóng trăng đàn em vui múa ca hồn nhiên tươi thắm như đoá hoa hồng nhung, dù gian nan khó nguy dù thân tâm xót xa lòng tôi vẫn luôn giữ vững niềm tin. Dòng sông xanh uốn quanh đồng lúa bạc ngát xanh, chùa tôi như đóa sen vươn lên trời cao, ngàn hoa thơm thắm tươi hàng cây cao lá réo, chùa tôi long lanh dưới nắng chiều rơi. Tiếng chuông chùa trầm lặng đem bao nguồn áng vui hạnh phúc trong cõi trần này, chùa như ánh dương soi đường lửa thiền diễm nơi nơi pháp luân truyền ánh đạo vàng chung xanh giác ngộ từ quang nơi lòng. Chùa tôi bao mến thương là nơi tôi lớn khôn, dạy tôi luôn sống vui chan hòa tình thương, dù cho năm tháng qua dù cho bao đổi thay lòng tôi vẫn luôn nhớ mãi chùa xưa, chùa tôi vẫn như thái dương rạng soi. Chúc phương, con tâm, con